Hoa Hướng Dương của Triệu Lệ Dĩnh sắp ra mắt, cô đã trở lại sau khi ly hôn và thu về 4,2 tỷ doanh thu phòng vé. Phùng Thiệu Phong đi cùng em bé. Những tin đồn gần đây trong ngành giải trí thực sự rất thú vị. Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn dường như đã mở ra kinh nhâm và kinh đô. Giá trị tài sản ròng của bà bắt đầu tăng nhanh chóng, đạt tới con số 4,2 tỷ đô la. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn là chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong cũng đã trải qua sự thay đổi hoàn toàn. Từ một ông chủ không quản lý thành một ông bố siêu đẳng. Để tôi nói cho bạn biết, cốt truyện này thực tế hơn nhiều so với những bộ phim thần tượng mà cô ấy đóng. Nói về Triệu Lệ Dĩnh. Bộ phim mới Hoa Hướng Dương của cô vẫn chưa chính thức ra mắt, nhưng chỉ cần một vài tin đồn cũng khiến mọi người háo hức mong đợi. Tại sao bạn lại nói thế? Triệu Lệ Dĩnh giờ đây đã trở thành bảo chứng cho thành công phòng vé và đồng nghĩa với lượng người xem. Ai có thể nghĩ rằng cô bé xuất thân từ vùng nông thôn Hà Bắc, trông có vẻ quê mùa lại có thể phản công và trở thành nữ anh hùng quyền lực như ngày hôm nay. Thành thật mà nói, Triệu Lệ Dĩnh là người có sức bền bỉ rất lớn. Ở tuổi 15, cô vẫn chỉ là một đứa trẻ chỉ biết làm trò lẳng lơ và đáng yêu. Nhưng cô đã dám rời bỏ quê hương và đến Bắc Kinh để kiếm sống. Ở Hoành Điếm, tôi là diễn viên phụ trong 7 năm. Nơi họ sống là một ngôi nhà nhỏ tồi tàn, nơi có nhiều người chen chúc trong một căn phòng. Thức ăn họ ăn là những suất ăn đóng hộp có giá vài đô la mỗi suất. Họ ước một ngày có thể ăn được như 2 ngày. Bất chấp hoàn cảnh như vậy, cô vẫn nghiến răng, bước từng bước một và cuối cùng đã trở thành. Hãy lấy việc quay phim A Princess Aren làm ví dụ. Chúng tôi cố gắng tiết kiệm thời gian ngủ nhiều nhất có thể mỗi ngày, ước gì có thể chia 24 giờ thành 48 giờ. Chấn thương lưng của cô tái phát và cô đau đớn đến mức toát mồ hôi lạnh, nhưng cô không nói một lời. Nhìn vào toàn bộ ngành giải trí, thực sự rất ít người có thể so sánh với tinh thần làm việc chăm chỉ của cô ấy. Nói về cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong, cũng rất buồn. Một người là ngôi sao bình dân không có xuất thân, hoàn toàn dựa vào nỗ lực của bản thân để có chỗ đứng trong ngành giải trí, người còn lại là một thanh niên giàu có, sinh ra đã ngậm thìa bạc. Người ta nói rằng gia đình ông điều hành một nhà máy dệt và có xuất thân rất giàu có. Có lẽ anh ấy bước vào ngành giải trí chỉ để vui thôi. Ngay từ đầu, hai người này đã mang đến cho giới. Tôi vẫn nhớ Triệu Lệ Dĩnh vừa mới sinh con và vẫn đang ở trong phòng cấp cứu. Gia đình Phùng hy vọng cô có thể ở nhà chăm sóc con và hỗ trợ chồng con. Nhưng còn cô ấy thì sao? Trước khi hết thời gian giam giữ, cô đã lén lút đọc kịch bản, suy nghĩ cách để trở lại. Tham vọng này quả thực quá cao. Hậu quả là vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai bất ngờ tuyên bố ly hôn và cuộc hôn nhân chỉ kéo dài 4 năm này đã kết thúc một cách đột ngột. Điều thậm chí còn gây sốc hơn là khi họ ly hôn, gia đình Phùng rất giàu có và có nhiều tài sản đến mức không thể đếm xuể, nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ lấy đi 2 ngôi nhà và quyền thăm nuôi con. Trong mắt nhiều người, việc này đơn giản chỉ là ị ra khỏi nhà tay không. Vào thời điểm đó, Internet đang náo loạn, nhiều người lên tiếng bênh vực cô, cho rằng cô thực sự đang ở thế bất lực, chẳng hề để tâm đến những chuyện này. Sau khi ly hôn, cô dành toàn bộ sức lực cho sự nghiệp. Gió thổi ở Pinellia, du hành cùng Phượng Hoàng, điều 20. Liên tiếp thành công đã củng cố hoàn toàn vị trí nữ hoàng rating của cô. Phí chứng thực cũng tăng theo, từ $10 trước khi ly hôn lên hơn $30. Giá trị tài sản ròng của ông đã tăng lên nhiều lần, vượt quá 4,2 tỷ đô la. Tốc độ này giống như đang lái tên lửa vậy. Điều đáng ngưỡng mộ hơn nữa là để vào vai Hoa Hướng Dương rất tốt. Cô đã thực sự đến những vùng quê xa xôi, sinh sống, ăn uống cùng người nông dân và trải nghiệm cuộc sống. Để có thể hoàn thành tốt vai diễn, cô đã nỗ lực giảm cân và chỉ còn 86 pound. Vì sự chuyên nghiệp của cô,
Ngay cả Học viện Hí kịch Trung ương cũng coi cô là một trường hợp truyền cảm hứng. Bà còn âm thầm làm nhiều công tác từ thiện và xây dựng 127 trường tiểu học mang tên mình. Nói cho tôi biết, cô gái này có thực sự tuyệt vời không? Nhìn lại Phùng Thiệu Phong. Anh dường như là một người khác sau khi ly hôn. Trước đây, anh là một cậu chủ không màng đến bất cứ việc gì trong nhà và luôn nghe lời mẹ trong mọi việc. Khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn quay phim, cô sẽ ở nhà chơi game và thoải mái thư giãn. Nhưng sau khi ly hôn, anh ấy dường như đã trưởng thành hơn rất nhiều và bắt đầu chủ động gánh vác trách nhiệm chăm sóc con cái. Vào dịp Tết Nguyên đán năm 2024, có người đã chụp ảnh anh và Triệu Lệ Dĩnh đưa con đi chơi. Gia đình ba người này vừa nói chuyện vừa cười, trông như thể họ chưa hề ly hôn. Mặc dù sau đó anh lại vướng vào những bê bối mới, nhưng mối quan hệ của anh với Triệu Lệ Dĩnh dường như không bị ảnh hưởng. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện khi đang bế con trai. Toàn thể khán giả đều vỗ tay nhiệt liệt. Phùng Thiệu Phong cũng im lặng đứng ở một bên, nhìn hai mẹ con. Bạn có nghĩ rằng hai người này đã bước vào một thế giới mới của cuộc sống sau khi ly hôn không? Có người nói rằng thành công của Triệu Lệ Dĩnh có thể được coi là sách giáo khoa dành cho phụ nữ ly hôn. Tôi nghĩ là không có gì sai với điều này. Ly hôn không phải là kết thúc của cuộc sống mà là sự khởi đầu mới. Cô ấy đã dùng hành động của mình để chứng minh với mọi người rằng phụ nữ có thể sống một cuộc sống tuyệt vời mà không cần dựa dẫm vào đàn ông và có thể tạo ra thế giới của riêng mình. Tất nhiên, sự thay đổi của Phùng Thiệu Phong cũng đáng được khen ngợi. Từ một cậu bé ngoan của mẹ không biết gì trở thành một người cha tốt và có trách nhiệm, anh cũng đang nỗ lực để trưởng thành. Có lẽ ngay cả khi chúng ta không thể nắm tay nhau đi đến cuối con đường, chúng ta vẫn có thể tôn trọng nhau và chia sẻ trách nhiệm với con cái. Còn bộ phim Hoa Hướng Dương, cá nhân tôi nghĩ nó chắc chắn sẽ gây được tiếng vang lớn. Dù sao thì với tấm biển vàng của Triệu Lệ Dĩnh, thật khó để không nổi tiếng. Hơn nữa, bộ phim này kể câu chuyện về những người phụ nữ nông thôn, tôi tin rằng câu chuyện này sẽ được nhiều khán giả đồng cảm. Vâng, sau khi nói như vậy, các bạn nghĩ sao về cách phản công của Triệu Lệ Dĩnh và cách cô ấy chung sống với Phùng Thiệu Phong? Bạn nghĩ ai là người chiến thắng thực sự sau khi ly hôn? Hãy thoải mái để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận và chúng ta